vị, có lẽ giây phút này đây chúng ta đều tung chung một cảm xúc lần lần khó tả. Tiết mục Chúc Xuân của nhà hát nghệ thuật Đồng Nai đã khép lại chương trình nghệ thuật chào xuân canh tí 2020 ngày hôm nay. Thưa quý vị, và giờ đây chúng ta hãy cùng lắng động, cùng cảm nhận giây phút giao hòa của âm dương đất trời để vạn vật và con người có thêm năng lượng, tạo thêm sức sống mới cùng bao hy vọng cho một tương lai phía trước. Thưa quý vị, thời phút giao thừa là thời khắc hiền liền với một năm, và trong giây phút này, Hải Minh xin được thay mặt cho nhà hát nghệ thuật Đồng Nai cùng những người thực hiện chương trình xin được kính chúc các đồng chí lãnh đạo, toàn thể quý vị cùng gia đình một năm mới an khang, thịnh vượng, tràn đầy hạnh phúc và vạn sự như ý. Vâng thưa quý vị, thời khắc giao thừa chúng ta qua rồi chỉ còn đến ơi. và kính mời quý vị hãy cùng hướng mắt về màn hình cùng chúng tôi đếm ngược. Chúng ta chỉ còn 13 giây nữa. 13 đây. Xin mời quý vị.